Duy Nguyễn xin chào đại gia đình Thiện Lành. Thì hôm nay Duy Nguyễn review cái đàn này gửi tới anh em mình ha. Cái này là Mobil, hệ thống Mobil là nội lực, có lắp thêm bộ nâng tiếng. Thùng đàn nó thì gỗ Bolat như cả nhà, dòng rất đẹp ha. Đó. Rồi, cần đàn là gỗ maple phím to, có tiêu chính cần, khóa đúc. Rồi cái này Duyên bán 5 triệu nha. Cái nhà ai có nhu cầu ủng hộ Duyên, mời cả nhà mình tham khảo về phần âm sắc.